Quốc sư Duyên Khang tràn đầy bá khí dẫn quân vào tử địch, một mình đối diện với thiên la địa võng do quân phản loạn bày ra. Đúng thời khắc then chốt, Thiên Ma Giáo lật bài ngửa khiến cả giang hồ chấn động. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ngay bây giờ, hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 65 Mục Thần Ký nhé. Ở cuối tập trước, Tần Mục đã đề nghị Quốc sư Duyên Khang cho mình trở về Thái Học Viện, nhưng Quốc sư lập tức từ chối, ép hắn phải đi cùng đến thành Đại Tương. Biết trước chuyến đi lành ít dữ nhiều, Tần Mục lập tức hành động. Hắn lẻn vào căn cứ Thiên Ma Giáo ở Việt Thành và ra lệnh triệu tập 360 vị đường chủ của Thiên Ma Giáo mang theo cờ truyền tống tập kết gấp. Tuy nhiên, Tư Vân Hương với vai trò là thánh nữ đã xuất hiện ngăn cản. Nàng cho rằng việc can dự vào chuyện của quốc sư sẽ khiến thánh giáo trở thành kẻ thù chung của thiên hạ, thậm chí có nguy cơ bị quốc sư vắt tranh bỏ vỏ. Tuy nhiên, Tần Mục gạt phăng đi, hắn tuyên bố mình là giáo chủ và sẽ chịu mọi trách nhiệm. Cứ thế, đoàn người tiếp tục lên đường. Ngày thứ nhất còn im binh, nhưng ngày thứ hai tại huyện Đồng, quân lính bất ngờ báo cáo có nhóm người lạ mặt mang theo cờ xuất hiện ở khắp mọi nơi. Ngày thứ ba tại huyện Thanh Hà, số lượng người mang cờ tăng lên 50-60. Đến ngày thứ tư, khi đoàn người của quốc sư dừng chân tại một quán trà nhỏ nằm trơ trọi bên ngoài thành Vũ Ẩn, một màn đấu trí không tiếng động nhưng lại căng thẳng đến nghe thở đã diễn ra. Quốc sư và Tần Mục vừa ngồi xuống, chưa kịp nhấp ngụm nước nào thì từ đằng xa, những bóng người kỳ lạ bắt đầu xuất hiện. Không phải một, hai người mà là hàng trăm người, tất cả đều đội đấu bồng che kín mặt, khoác áo tơi, trên lưng mang theo những băng vải dài nhìn như vũ khí nhưng được cuốn kín mít. Họ di chuyển không phát ra tiếng động, lẳng lặng đi đến và ngồi xuống xung quanh chiếc tròi nghỉ chân bé nhỏ của quốc sư, một không khí quỷ dị bao trùm toàn bộ không gian. Hàng trăm con người ấy không ai nói với ai câu nào, họ gọi trà, nâng chén và uống trong sự im lặng tuyệt đối. Cảm thấy có điều bất thường, đám đệ tử Thái Học Viện dẫn đầu là Thẩm Vạn Vân lập tức cảnh giác. Thẩm Vạn Vân vốn tính tình nóng nảy, thấy đám người này hành tung mờ ám, hắn liền vận công lao tới định hỏi cho ra lẽ. Nhưng kỳ lạ thay, dù hắn có chạy nhanh đến đâu, mồ hôi ướt đẫm lưng áo, thì khoảng cách giữa hắn và đám người kia vẫn không hề thu hẹp. Trước cái cảnh này, quốc sư Duyên Khang vẫn bình thản uống trà như không có chuyện gì xảy ra. Tuy nhiên, khoảnh khắc quốc sư uống xong chén trà cuối cùng, gần như cùng lúc, hàng trăm cái chén trà khác của đám quái nhân kia cũng đồng loạt đặt xuống bàn. Quốc sư đứng dậy rời đi, đám người kia cũng đồng loạt đứng dậy, lẳng lặng bám theo sau, giữ nguyên khoảng cách, không nhanh không chậm. Lúc này, Tần Mục mới quay sang nháy mắt với thánh nữ Tư Vân Hương, thì thầm một câu khiến người xem vỡ lẽ: đã bàn bạc xong. Thực chất, màn uống trà quỷ dị này chính là tín hiệu ngầm xác nhận toàn bộ 360 đường chủ của Thiên Ma Giáo đã vào vị trí, trận pháp dịch chuyển không gian đã được kích hoạt hoàn hảo, sẵn sàng cho một màn lật kèo kinh thiên động địa tại thành Đại Tương. Không lâu sau, đoàn người đến ngoại thành Đại Tương, đây là nơi quân đội triều đình đang đóng trại. Tần Mục lần đầu chứng kiến sức mạnh quân sự khủng khiếp của Duyên Khang thì không khỏi trầm trồ. Lực sĩ giáp vàng hóa thành người khổng lồ, đẩy xe mây, kỵ binh cưỡi chim lớn mang theo mưa kiếm và hàng trăm chiếc lâu thuyền khổng lồ trên trời. Tuy nhiên, khi quốc sư dẫn mọi người tiến thẳng vào thành Đại Tương thì khung cảnh bên trong hoang tàn đến đáng sợ. Nhà cửa bị san bằng, chỉ còn lại hàng ngàn cao thủ cảnh giới thiên nhân của phe phản loạn đứng xếp hàng im lìm, tạo nên áp lực nghẹt thở. Tại trung tâm thành, phủ thành chủ đã biến mất, thay vào đó là một ngọn núi thật sự được dời về đây, đỉnh núi bị gọt phẳng. Trên đó, các giáo chủ của những tông phái phản loạn đứng trên các hư ảnh thần ma khổng lồ, cao cao tại thượng nhìn xuống. Quốc sư Duyên Khang chậm rãi bước lên đỉnh núi, lần lượt điểm mặt chỉ tên từng kẻ thù. Cửu Điệp Y của Ly Tình Cung, ba vị bảo chủ của Tam Kỳ Bảo, Đạo Tuyền Chân Nhân, Quan Đại Thần Mã Linh Sơn cùng hàng loạt cao thủ từ các môn phái và các quốc gia đã diệt vong, trong đó có cả ba lão quái vật sống từ thời đại trước. Sau khi điểm danh, quốc sư lớn tiếng hỏi: còn ai muốn phản ta? Lập tức, tiếng hô vang lên liên tiếp từ khắp nơi trong thành, khi thế phản loạn rung chuyển trời đất. Ta, Thiên Tiên Môn Liêu Ngân Chi, dám phản quốc sư. Quang Lộc Đại Phu Khưu Chí Minh, dám phản quốc sư. Vũ Lăng Hầu Thiện Mục, dám phản quốc sư. Trưởng phủ Đô Hội Sử Thanh Minh Nguyệt, dám phản quốc sư. Huyện lệnh huyện Võ Ấp Trần Giao, dám phản quốc sư. Đứng tại khoảnh khắc ấy, một người đàn ông đeo mặt nạ đồng xanh bước ra, lão ta phấn khích nói: quốc sư, ngươi nhìn thấy chưa? Ngươi đã mất lòng người phải không? Người trong thiên hạ đều muốn diệt ngươi, ngươi còn bộ mặt gì mà sống trên đời hả? Quốc sư lạnh lùng đáp: người trong thiên hạ, trong thành này chỉ là mấy trăm ngàn người, cũng xứng gọi là người trong thiên hạ. Một đám dân đen mà thôi, diệt thì diệt. Các người đi gặp Diêm Vương rồi, thiên hạ mới xem như thật sự thái bình. Quá cay cú, lão nhân đeo mặt nạ lớn tuyên bố khu vực này đã bị phong tỏa bởi Thiên Lao phong cấm, nội bất xuất, ngoại bất nhập, quyết tâm tiêu diệt quốc sư tại đây mà không cần nói đạo nghĩa giang hồ. Nghe một lời này, nhóm người đi theo quốc sư mặt biến sắc. Ngay khi phe phản loạn đắc ý nhất vì đã vây chặt quốc sư trong lồng và đang định lao vào hội đồng, thì Tần Mục ở dưới thở phào nhẹ nhõm. May quá, câu giờ xong rồi. Chính tại lúc ấy, bên ngoài thành, một dải câu khổng lồ kéo dài hàng chục dặm bất ngờ dựng lên, che khuất tầm nhìn của doanh trại quân đội triều đình. Cùng lúc đó, bên trong thành Đại Tương, 360 quái nhân đội đấu bổng đồng loạt tung cờ. Chỉ trong nháy mắt, không gian biến đổi, hàng vạn đại quân, xe mây, lực sĩ giáp vàng và lâu thuyền của triều đình đang ở ngoài thành bất ngờ được dịch chuyển tức thời vào ngay giữa lòng địch bên trong thành Đại Tương.
Tiếng hô đề phòng của kẻ đeo mặt nạ đồng xanh vang lên quá muộn. Khi những lá cờ hạ xuống, lễ hái tử thần đã kể cổ phe phản loạn. Trên mặt đất, lực sĩ giáp vàng và xe mây khổng lồ nghiền nát quân địch, húc đổ tường thành, bộ binh hóa thành người voi càn quét đội hình đối phương. Trên không, kỵ binh bay thả mưa kiếm, lâu thuyền phun lửa thiêu cháy tường thành, biến quân phản loạn thành những ngọn đuốc sống. Thế trận đảo chiều trong tích tắc, từ vị thế người đi săn, phe phản loạn trong tích tắc biến thành kẻ bị săn. Sự chuyển đổi đột ngột từ đắc thắng sang kinh hoàng khiến chúng mất hoàn toàn khả năng kháng cự có tổ chức. Đến đây thì cũng hết tập 65 Mục Thần Ký. Liệu rằng quốc sư sẽ xử lý đám người này như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.